Sau cuộc bầu cử với sắc đỏ áp đảo, rạng sáng ngày 6 tháng 11 giờ Mỹ, 14 giờ Việt Nam, ông Donald Trump đã đánh bại Phó Tổng thống Kamala Harris trong hành trình tranh cử Tổng thống Hoa Kỳ lần thứ 3 của mình và đã đưa ông trở lại Nhà Trắng với nhiệm kỳ thứ 2. Điều đặc biệt ở chỗ, ông là Tổng thống thứ 2 trong lịch sử Mỹ, có 2 nhiệm kỳ cách quãng. Mời bạn truy cập kênh Hồ Sơ TV để xem video về Tổng thống Mỹ đầu tiên có 2 nhiệm kỳ không liên tiếp. Trở lại với nội dung của video, Phó Tổng thống Kamala Harris bước vào cuộc đua chỉ hơn 100 ngày trước cuộc bầu cử, sau khi Tổng thống Joe Biden, người từng giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ, quyết định từ chức dưới áp lực lớn. Sự thay đổi đột ngột này khiến bối cảnh chính trị Mỹ trở nên hỗn loạn, nhưng ông Donald Trump đã thành công trong việc tận dụng cơ hội và tái khẳng định sức mạnh chính trị của mình. Ông Donald Trump sẽ trở thành Tổng thống thứ 2 trong lịch sử nước Mỹ, phục vụ 2 nhiệm kỳ không liên tiếp, sau ông Grover Cleveland, người từng được bầu vào năm 1884 và 1892. Ông Trump lần đầu tiên đắc cử Tổng thống vào năm 2016, sau khi đánh bại cựu Ngoại trưởng Hillary Clinton, với khẩu hiệu đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại. Mặc dù đã thua Tổng thống Biden vào năm 2020, ông đã tiến hành một chiến dịch dài gần 2 năm để giành lại Nhà Trắng vào năm 2024. Ông Donald Trump cũng phá vỡ kỷ lục của Tổng thống Joe Biden khi là người lớn tuổi nhất, 79 tuổi, lúc nhậm chức vào tháng 1 năm 2025. Ông Trump cũng là người đầu tiên bị kết án trọng tội, được bầu làm Tổng thống. Ông Trump cũng trên đà giành chiến thắng về phiếu phổ thông, điều mà ông không làm được vào năm 2016 và 2020. Khi kết quả kiểm phiếu được xác nhận, đây sẽ là lần đầu tiên một ứng viên Tổng thống của Đảng Cộng Hòa giành chiến thắng về số phiếu phổ thông kể từ năm 2004. Phó Tổng thống của ông, Thượng nghị sĩ Ohio J.D. Vance, 40 tuổi, sẽ trở thành thành viên cấp cao nhất của thế hệ thiên niên kỷ trong chính phủ Mỹ. Ông Trump sinh ngày 14 tháng 6 năm 1946 tại New York và là con thứ tư trong gia đình có 5 anh chị em. Cha ông là Fred Trump, một doanh nhân gốc Đức kinh doanh bất động sản thành đạt và nổi tiếng tại New York. Còn mẹ ông, bà Mary Trump, là người gốc Scotland. Thời đi học, ông Trump là một ngôi sao thể thao của trường. Sau khi tốt nghiệp trung học năm 1964, ông theo học Đại học Fordham trong 2 năm, rồi chuyển sang trường tài chính Đại học Pennsylvania. Ông tốt nghiệp cử nhân kinh tế năm 1968. Ngay sau tốt nghiệp đại học, ông Trump vào làm việc cho công ty Elizabeth Trump và Son của gia đình. Đây là công ty chuyên kinh doanh bất động sản, do cha và mẹ ông thành lập. Ông Trump theo cha học về thương trường, và lên nắm quyền điều hành công ty 3 năm sau đó. Sau khi cha qua đời, ông Trump tiếp tục phát triển công ty, đổi tên thành Trump Organization, và mở rộng kinh doanh từ bất động sản, sang lĩnh vực giải trí, khách sạn, mua sắm và đầu tư. Ông nhanh chóng trở thành một trong những trùm bất động sản tại Mỹ. Dưới thời Trump, tập đoàn bất động sản mà ông thừa kế từ cha đã chuyển đầu tư từ các khu chung cư ở Brooklyn và Queens sang các dự án hào nhoáng ở Manhattan. Năm 1978, Trump mua lại khách sạn xuống cấp Commodore, gần nhà ga trung tâm Manhattan, và cải tạo lại thành khách sạn Grand Hyatt New York, khai trương vào năm 1980. Cùng năm đó, ông bắt đầu xây tháp Trump, tòa nhà chọc trời nằm trên đại lộ thứ 5 nổi tiếng ở Manhattan. Tòa nhà là trụ sở của tập đoàn Trump, và cũng là nơi ở chính của ông Trump cho đến năm 2019. Nhiều tài sản khác của ông Trump, từ sòng bạc, chung cư, cho đến khách sạn, và sân golf, cũng được xây dựng khắp các thành phố Atlantic, Chicago, và Las Vegas của Mỹ, cho tới Ấn Độ, Thổ Nhĩ Kỳ, và Philippines. Không chỉ nổi tiếng trong giới bất động sản, ông Trump còn là ngôi sao ngành giải trí. Ông từng sở hữu các cuộc thi sắc đẹp như Hoa hậu Hoàn Vũ, Hoa hậu Mỹ, và Hoa hậu Tuổi Teen Mỹ, sau đó là người sáng tạo kiêm dẫn chương trình truyền hình thực tế Người tập sự của đài NBC. Chương trình phát sóng 14 mùa, trong đó các thí sinh cạnh tranh, để giành được vị trí trong đế chế kinh doanh của Trump. Câu nói, bạn bị sa thải, đã trở thành thương hiệu giúp Trump nổi tiếng không chỉ ở Mỹ, mà còn cả trên thế giới. Ông Trump viết sách, đóng phim, và thậm chí còn xuất hiện trên sàn đấu vật, cũng như kinh doanh mọi thứ từ đồ uống tới cà vạt. Tỷ phú từng nộp đơn xin phá sản doanh nghiệp 6 lần, và một số dự án kinh doanh của ông, gồm Trump Steak và Trump University đã sụp đổ. Cuộc sống cá nhân của ông Trump cũng luôn nhận được quan tâm lớn từ công chúng. Vợ đầu của ông là Ivana Zonikova, vận động viên kiêm người mẫu người gốc Cộng hòa Séc. Hai người có với nhau 3 con, gồm Donald, Ivanka và Eric.
Ông sau đó kết hôn với nữ diễn viên Marla Maple năm 1993, 2 tháng sau khi đứa con duy nhất của họ là Tiffany chào đời. Hai người ly hôn năm 1999. Vợ hiện tại của ông Trump là cựu người mẫu Slovenia, Melania. Hai người kết hôn năm 2005 và có một con trai tên Barron, năm nay tròn 18 tuổi. Donald Trump từng là người ghét chính trị. Trong cuộc phỏng vấn năm 1980, khi ở tuổi 34, ông Trump cho rằng những người có năng lực nhất sẽ chọn kinh doanh thay vì đi làm chính trị. Tuy nhiên, đến năm 1987, ông bắt đầu nói về ý định tranh cử tổng thống. Ông từng thử sức trong cuộc tranh cử năm 2000 với tư cách thành viên Đảng Cải cách và sau đó là năm 2012 trong vai trò thành viên Đảng Cộng hòa. Song phải tới năm 2015, ông mới chính thức tuyên bố tranh cử vào Nhà Trắng. Khả năng thống trị sân khấu tranh luận cùng các đề xuất chính sách đầy tranh cãi như xây tường biên giới với Mexico đã thu hút người ủng hộ và truyền thông. Với khẩu hiệu đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại và chiếc mũ đỏ đặc trưng, ông đã vượt qua các đối thủ trong vòng sơ bộ Đảng Cộng hòa và cuối cùng đánh bại bà Clinton để trở thành tổng thống thứ 45 của Mỹ. 4 năm trước, ông Trump bại trận trước đối thủ Biden trong chiến dịch tái tranh cử, bị phủ bóng bởi Covid-19. Ông cùng các đồng minh đã nỗ lực phản đối kết quả bầu cử, cáo buộc có gian lận phiếu bầu, song tất cả đều bị tòa án bác bỏ. Ngày 6 tháng 1 năm 2021, ông kêu gọi những người ủng hộ tiến đến đồi Capitol để ngăn Quốc hội chứng nhận chiến thắng cho ông Biden. Cuộc diễu hành nhanh chóng biến thành bạo loạn khi đám đông ủng hộ ông lao vào nhà Quốc hội, khiến hàng trăm nhân viên thực thi pháp luật bị thương. Vào ngày ông Biden nhậm chức tổng thống thứ 46, ông Trump đã phá vỡ truyền thống 152 năm của Mỹ khi từ chối tham dự buổi lễ. Thay vào đó, ông âm thầm lên máy bay trở về dinh thự riêng ở bang Florida cùng gia đình và một số trợ lý thân cận. Không ít người tin rằng mọi thứ đã chấm hết với Trump. Và cứ như vậy, sự nghiệp chính trị táo bạo, bùng nổ và đôi khi đầy rực rỡ của Donald Trump đã kết thúc. Tuy nhiên, trước khi rời Washington về Florida, ông Trump đã ám chỉ về những gì sẽ xảy ra, và ông nói, chúng tôi yêu các bạn. Chúng tôi sẽ trở lại bằng cách nào đó. Trong 4 năm qua, ông Trump đối mặt nhiều vụ kiện, và ngày 30 tháng 5 năm 2024, tòa án tại New York kết tội ông Trump, phạm tất cả 34 tội danh, trong vụ kiện ông làm giả hồ sơ kinh doanh, liên quan tới cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2016. Với phán quyết này, ông Trump đã trở thành cựu tổng thống đầu tiên trong lịch sử nước Mỹ bị tuyên phạm tội hình sự. Hiện ông vẫn chưa bị tuyên án. Tội danh của ông Trump là trọng tội cấp thấp nhất tại New York. Sau 2 lần hoãn, phiên tòa tuyên án ông Trump tiếp tục được hoãn lại sau bầu cử và dự kiến diễn ra vào ngày 26 tháng 11 tới. Những vấn đề pháp lý không ngăn ông Trump tiếp tục tham vọng chính trị với cuộc bầu cử năm nay. Cuộc tranh luận hồi tháng 6, với màn thể hiện lép vế rõ rệt của ông Biden, khiến Đảng Dân Chủ rơi vào tình trạng hoảng loạn và mang về lợi thế lớn cho ông Trump. Bên cạnh đó, vụ ám sát hụt vào giữa tháng 7 ở bang Pennsylvania cũng giúp ông giành được cái nhìn thiện cảm hơn từ công chúng. Ông Trump bắt đầu đối đầu bà Kamala Harris sau khi ông Biden tuyên bố từ bỏ tranh cử. Trước đối thủ mới có điểm mạnh và yếu hoàn toàn khác so với ông Biden, ông Trump được đánh giá là lép vế trong cuộc tranh luận trực tiếp vào giữa tháng 9. Tuy vậy, cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay diễn ra đầy gay cấn và kịch tính khi hai ứng viên có tỷ lệ ủng hộ sát nút nhau trong các cuộc thăm dò trước bầu cử. Ngày 6 tháng 11 đánh dấu sự trở lại ngoạn mục của vị cựu tổng thống khi ông giành chiến thắng áp đảo trước bà Harris, trở thành tổng thống thứ 47 của Mỹ. 4 năm tới, được dự báo sẽ chứng kiến nhiều sự thay đổi lớn trong chính sách kinh tế và ngoại giao của Hoa Kỳ. Theo chương trình nghị sự công bố trong chiến dịch tranh cử, ông Trump đề xuất tăng thuế quan lên tới 20% với toàn bộ hàng nhập khẩu, riêng hàng Trung Quốc áp thuế 60%. Những động thái này được dự báo sẽ gây tác động lớn tới thương mại toàn cầu, đẩy chiến tranh thương mại Mỹ-Trung lên một tầm cao mới. Ông cũng muốn trục xuất hơn 11 triệu người nhập cư bất hợp pháp tại Hoa Kỳ, một động thái có thể khiến thị trường lao động ở Mỹ thắt chặt và đẩy lạm phát tăng cao. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ, bình luận và đừng quên bấm thích video để kênh có động lực làm các video tiếp theo. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất.